Em xin chào tất cả mọi người. Chúc anh chị em đầu tuần thật nhiều may mắn nha. Hôm nay em Linh nấu chè đậu ván. Đây cũng là lần đầu tiên trong đời em Linh nấu món chè này. Chè đậu ván thì không xa lạ gì với tất cả mọi người rồi. Mời mọi người vào bếp cùng nhau chia sẻ cách nấu chè đậu ván thật ngon nhé. Đây là đậu ván mọi người. Mình sẽ sử dụng 200g để nấu chè. Nó có một dạng đậu ván lột vỏ sẵn rồi. Đây thì em Linh không mua được đậu ván lột sẵn, thì em Linh sẽ dùng đậu ván nguyên hột và còn vỏ luôn. Đối với đậu chưa cà vỏ, mình phải ngâm ít nhất trên 12 tiếng thì mới nấu được chè. Nhưng hôm nay em Linh sẽ làm một cách mà chỉ cần ngâm 6 đến 8 tiếng. Bây giờ thì mình sẽ đi ngâm đậu. Bây giờ thì mình sẽ bắt nồi lên bếp và cho vào đây khoảng 1,5 lít nước. Và mình sẽ cho cái số đậu ván này vào. Đậu ván thì mình sẽ lựa những cái hột không bị chấm đen quá nhiều và nó không bị xanh hột. Đậu xanh nhiều quá hay là cái hột của nó bị chấm đen quá nhiều thì là đậu cũ nha. Mình cho đậu vào và bật bếp nấu sôi. Nước bắt đầu sôi và đậu đã nổi lên như thế này rồi, mình sẽ nấu sôi 5 phút. Sau khi nấu được 5 phút rồi thì mình sẽ đậy nắp lại và ủ trong vòng 1,5 tiếng để cho vỏ đậu được mềm ra mà mình bóc nó dễ hơn ha. Bây giờ thì mình sẽ đậy nắp lại và ủ 1,5 tiếng. Sau 1,5 tiếng thì em Linh sẽ mở nắp ra và nó đã bắt đầu nở ra như thế này, nước cũng đã nguội luôn rồi nha. Bây giờ thì mình sẽ lột vỏ ra. Vỏ của mình nó cũng rất là dễ gỡ rồi. Này mình chịu khó tí xíu là mình lột ra rồi mình mới bóc vỏ ha. Đây là nó ra như thế này. Mặc dù là vỏ đã mềm rồi nhưng mà cái hạt ở trong của mình nó vẫn còn cứng á, thì mình sẽ bóc vỏ xong và mình sẽ ngâm tiếp. Chứ còn nếu mà để khô thì không thể nào mà bóc được cái vỏ bên ngoài của đậu ván. Bắt buộc là mình luộc và ngâm trước thì sẽ dễ bóc hơn. Rồi đậu sau khi mình luộc vỏ rồi, mình cho đậu vào thau, ngâm với nước thêm 6 tiếng nữa. Cho đậu ngậm đủ nước thì khi hấp đậu mới mềm được. Rồi mình để đây và ngâm thêm 6 tiếng nữa. Trong khi chờ đậu thì mình sẽ nấu nước dừa luôn. Hôm nay thì em Linh sẽ dùng nước cốt dừa đóng lon như thế này. Mình đổ vào nồi hết 400ml nước cốt dừa luôn. Tiếp theo thì mình sẽ cho vào đây 1,5 muỗng canh đường, 1/4 muỗng cà phê muối. Để tạo độ sánh cho nước cốt dừa thì mình sẽ cho vào đây một muỗng cà phê bột bắp và 1 muỗng cà phê bột năng. Nếu như mình không có bột bắp thì mình xài 2 muỗng canh bột năng vẫn được nha. Dùng phới lòng để trộn đều lên. Sau khi khuấy đều thì mình sẽ cho vào đây 1 ống vani. Còn nếu như không có vani thì mình có thể dùng lá dứa vẫn được. Mình sẽ bật bếp, nấu với lửa nhỏ nha. Nước bắt đầu hơi sôi lại như thế này thì mình tắt bếp là được. Là mình đã nấu xong cái phần nước cốt dừa rồi đó. Sau khi ngâm được 6 tiếng, đem đi lược bỏ nước đi và mình sẽ vớt lại đậu thôi. Đậu mình đã đổ nước đi rồi và rửa sơ lại rồi. Bây giờ thì mình sẽ bỏ vào đây một tí xíu muối. Mình cho vào đậu 1/4 muỗng cà phê muối. Sau đó thì mình sẽ trộn đều lên. Bây giờ thì mình sẽ đem đi bỏ vào sẩn để hấp. Đậu thì mình sẽ dàn vào sẩn và bỏ thêm một cái khăn vải xô như thế này. Nếu như mà mình không có khăn vải xô cũng được, không sao hết. Đậu ván này mình luộc cũng được, nhưng mà nếu mà luộc thì nó sẽ dễ bị nát hơn. Mình hấp thì nó đỡ nát nha mọi người. Bây giờ thì mình sẽ đem vào sẩn hấp. Nước bắt đầu sôi rồi thì mình sẽ cho sẩn vào hấp. Mình đậy nắp lại và hấp 30 phút. Sau 30 phút đậu chín rồi, mình sẽ lấy nắp ra và mình sẽ thử đậu có đậu chín chưa nha. Ok, đậu chín rồi nè mọi người. Mà mình sẽ cho sẵn ra luôn. Mình sẽ cho 1 lít nước vào nồi, cho 160g đường phèn, thêm một ít lá dứa cho vào luôn. Mình sẽ nấu sôi cái phần nước này lên. Đây mình sẽ chuẩn bị 70g bột năng và 150ml nước. Mình sẽ cho vào đây và khuấy đều. Đường tan và nước đã bắt đầu sôi rồi thì mình sẽ gắp cái phần lá dứa ra. Mình sẽ cho vào đây 1/8 muỗng cà phê muối và bỏ từ từ cái phần nước bột năng này vào. Mình sẽ mở lửa vừa vừa thôi chứ mình không mở lửa to. Mình nấu một lát thì cái nước này của mình nó sẽ trong lại. Rồi nước bắt đầu trong ra thì mình sẽ cho đậu ván vào. Mình tạo độ sánh trước rồi mình mới cho đậu thì đậu của mình nó sẽ không bị nát. Và mình sẽ khuấy đều lên nha. Mình khuấy nhẹ tay thôi, tránh đậu bị bể. Nếu như mình nấu 80ml nước thì cái phần này nó sẽ đặc hơn một tí xíu, đậu nó sẽ nhiều hơn nha. Còn này mình nấu 1 lít nước nên là nó sẽ nhìn nó sẽ hơi ít đậu á. Đậu đã được rồi thì mình sẽ tắt bếp luôn.
chè có độ sánh, nước trong, đậu mềm tơi, thêm sự béo béo đậm đà từ nước cốt dừa. Với mẹo ngăn đậu tách vỏ này có rất nhiều cách khác. Anh chị em mình ai có cách nào hay comment chia sẻ với em Linh nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.